Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Mến chúc quý cô chú anh chị và các bạn sẽ có những ngày nghỉ cuối tuần thật là vui vẻ bên gia đình của mình nha. Hôm nay Vân xin chia sẻ cùng với cô chú anh chị và các bạn một món ăn rất là ngon, đó là món chả giò cuốn với rong biển nha. Vân sử dụng 30g rong biển nướng giòn. Trong phần rong biển này thì được nhà sản xuất đã nêm một ít gia vị mặn mặn ngọt ngọt ở trong phần rong biển này rồi ha. Tiếp đến là 2 quả trứng gà, một ít nấm mèo đã được Vân rửa sạch và ngâm nở. Vân sử dụng là 40g nấm mèo khô, 20g hành tím và 10g tỏi đã được Vân băm nhuyễn, 300g thịt bằm, 350g mọc heo. Còn đây là củ môn sáp vàng, Vân sử dụng là 250g. Đây là 4 lạng rưỡi tôm, mình mua về rửa sạch, lột vỏ và lấy chỉ lưng. Sau khi tôm đã được làm sạch, chúng ta sẽ làm thêm một bước là cứa ở dưới phần bụng tôm thêm 2 cái đường chéo để cho cái phần da ở dưới bụng tôm nó được giãn ra, con tôm sẽ không có bị cong. Khi cuốn chả giò con tôm nó sẽ thẳng ra, chúng ta cuốn cái cuốn chả giò nó sẽ đẹp hơn. Chuẩn bị thêm một bịch bột chiên giòn và một bịch bột xù ha. Vân chế ra đây là chỉ ít thôi, mình sử dụng tới đâu thì mình sẽ chế bột ra tới đó. Vân chuẩn bị thêm là 2 bịch lá rong biển đã được chế biến sẵn, thêm một bịch bánh tráng chuyên cuốn chả giò hiệu Ngọc Bích như thế này. Vân sẽ bỏ mọc nè, thịt bằm nè, hành tỏi đã chuẩn bị và rong biển vào một cái tô to. Để tạo độ giòn cho chả giò thì Vân sẽ sử dụng nấm mèo. Vân thái chỉ nấm mèo ra, mình thái chỉ cũng hơi to một chút chứ không cần phải thái nhỏ nha. Sau khi thái chỉ nấm mèo ra thì mình sẽ cắt nấm mèo ra thành những cái đoạn nhỏ. Chúng ta không cần băm nhuyễn nấm mèo nha, vì nếu mà nấm mèo băm nhuyễn quá thì cũng sẽ giảm cái độ giòn đó. Cho nấm mèo đã cắt vào chung tô thịt và mọc luôn. Tiếp theo mình đi thái chỉ môn sáp vàng ra luôn. Cắt môn sáp vàng thành những cái lát mỏng và sau đó xắt sợi sáp vàng ra. Quý cô chú anh chị và các bạn lưu ý khi mà mình xắt sợi môn sáp vàng ra thì mình cũng xắt to to một tí, không có xắt mỏng ha. Khi cắt sợi xong thì mình dùng dao mình chấn cái dây sáp vàng đó thành 2-3 khúc vậy đó, để tí chúng ta cuốn chả giò nó sẽ dễ dàng hơn. Rồi mình sẽ cho vào cái thau thịt luôn. Nêm vào thau thịt là 1 muỗng cà phê đầy hạt nêm argi ngon, nửa muỗng cà phê tiêu, 1/3 muỗng cà phê muối và 2/3 muỗng cà phê bột ngọt. Chúng ta sẽ không có nêm gia vị nhiều vì trong phần rong biển nướng giòn lúc ban đầu mình bỏ vào 30g đó, nó đã có gia vị ở trong đó rồi. Nếu chúng ta nêm nhiều gia vị quá thì phần chả giò sẽ bị mặn nha. Bỏ mọc vào trong thịt đó giúp cho phần nhân của chả giò kết dính rất là tốt. Mình sẽ đập 2 quả trứng gà đã chuẩn bị ra một cái dĩa nhỏ như thế này và đánh cho tan phần lòng trắng và lòng đỏ hòa quyện vào với nhau. Lá rong biển để cuốn chả giò dễ dàng hơn thì mình sẽ cắt cái lá rong biển ra làm đôi nha, rồi cho nhân vào cuốn. Cứ mỗi một nhân chả giò thì mình sẽ cho là 1 con tôm vào. Khi cuốn chả thì mình chừa phần đuôi tôm ra phía bên ngoài nha. Để dán mí lá rong biển lại cho nó dính vào trong cuốn chả giò thì chúng ta sẽ dùng một cây cọ nhúng vào phần trứng gà và quét vào mí lá rong biển. Vậy là chúng ta có thể dán dính mí lá rong biển rồi ha. Phần sợi môn sáp vàng có bị dư ra ngoài thì chúng ta dùng kéo bấm ngang với cuốn chả giò là được. Về nguyên liệu như là môn sáp vàng nè, nấm mèo, mọc heo hoặc là thịt bằm, quý cô chú anh chị và các bạn có thể gia giảm cái lượng
theo sở thích của mình nha. Ví dụ như mình thích ăn môn sáp vàng nhiều thì mình có thể bỏ môn sáp vàng nhiều hơn định lượng mà Vân đã chia sẻ, hoặc là thích ăn nấm mèo nhiều hoặc mọc nhiều thì mình có thể bỏ thêm, không sao hết, hoặc là mình giảm bớt đi cũng vẫn được nha. Quý cô chú anh chị và các bạn hãy bớt chút thời gian và làm theo công thức hôm nay Vân chia sẻ đi. Thật sự là nó rất là ngon luôn đó. Khi cuốn chả giò xong, Vân cho hết phần trứng vào trong tô bột, cộng thêm là 25ml nước nữa. Sau đó mình quậy cái tô bột này lên, khi mà mình thấy bột nó sệt sệt lại là được nha. Cũng đừng có lỏng quá mà cũng đừng có đặc quá. Để tẩm bột qua cuốn chả giò dễ dàng hơn á, thì Vân sẽ đổ cái phần bột mình mới khuấy xong ra một cái đĩa. Cho chả giò áo qua một lớp bột ướt, rồi mình sẽ cho áo qua một lớp bột xù nữa là xong. Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta sẽ tẩm hết lượng chả giò đã chuẩn bị qua bột nha. Sau khi tẩm bột xong, Vân sẽ chuẩn bị một cái chảo và chế vào trong chảo một lượng dầu tương đối nhiều nha. Để dầu ở lửa vừa, khi dầu nóng cho chả giò vào chiên. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn mình thấy dầu nóng quá đó thì mình sẽ vặn lửa nhỏ lại chút xíu nha. Vì chả giò mình chiên trên lửa lớn quá thì chả giò rất là dễ cháy. Canh phần mặt đầu tiên vàng thì chúng ta sẽ đảo mặt. Và khi chả giò đã vàng đều hai mặt thì mình sẽ gấp ra một cái đĩa đã chuẩn bị sẵn. Trên đĩa có lót một lớp giấy thấm dầu. Lúc này quý cô chú anh chị và các bạn biết không, chả giò nó thơm lắm luôn đó. Rồi nó thơm ngào ngạt. Xem xong video hôm nay, quý cô chú anh chị và các bạn hãy bỏ một chút thời gian ra làm theo công thức Vân chia sẻ nha. Mình sẽ có thêm một món ngon để đãi cho gia đình. Công đoạn cuối cùng chúng ta sẽ xếp chả giò ra đĩa và trang trí. Mến chúc quý cô chú anh chị và các bạn xem video thật là vui vẻ. Xem video thấy thích hãy ấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ tinh thần cho Vân nha. Một lượt đăng ký kênh, một lượt thích hoặc một lượt chia sẻ sẽ là một nguồn động lực rất lớn để cho Vân có thêm động lực ra nhiều video mới tiếp theo gửi đến cô chú anh chị và các bạn nha. Còn bây giờ xin mến chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại ở video mới vào thứ Sáu tuần sau lúc 6 giờ tối nha.